Rồi ok, lớp đây mình sẽ làm một cái demo nho nhỏ ha, để cho mọi người hiểu hơn về cái bài học của mình. Thì mình sẽ thử vẽ một số những cái biểu cảm đơn giản ha. Ở đây mình có cái hình một em bé đang cười rất là tươi. Thì mọi người có thể thấy là thứ nhất là cái miệng em bé này sẽ mở rộng ra rồi. Hai cái phần má này của mình sẽ được đẩy lên. Nó khiến cho cái phần mi mắt ở dưới nó cũng bị đẩy lên. Đúng không? Rồi phần lông mày của mình cũng sẽ nhích lên cao. Và cái phần mắt này nó sẽ hơi hẹp ra một chút. Rồi thử ha. Ở đây ví dụ như mình có một cái gương mặt bình thường như vậy đi. Thì khi mà mọi người vẽ em bé này đang cười chẳng hạn. Trong trường hợp này thì má của mình sẽ được đưa lên cao ha. Đẩy lên này.
Rồi, bây giờ một gương mặt, một cái biểu cảm khác chẳng hạn. Ở đây mình có một cái biểu cảm ngược lại với là biểu cảm lúc nãy ha. Thì mọi người có thể thấy là thứ nhất á, phần lông mày của mình đi xuống nè, phần má cũng đi xuống nè, và cái khóe miệng cũng đi xuống. Có thể là mọi người muốn làm cho cái biểu cảm nó mạnh mẽ hơn chút thì mình có thể làm rõ hai cái đường bên đây, nhưng mà mình đừng có nhấn mạnh quá. Nếu như mà mình nhấn mạnh hai cái đường này quá thì cái nhân vật của mình nhiều khi trông nó sẽ rất là già. Nhấn nhẹ ở đây là cũng được. Rồi bây giờ đem cái nhân vật này lên đây đi. Tương tự như lúc nãy mình sẽ cần có một cái sketch hình tròn trước. Rồi bây giờ hai má mình phệ xuống.
Thì ở đây mình có 3 gương mặt, mọi người có thể thấy rõ là tùy mỗi cái biểu cảm khác nhau mà phần má với lại cái độ dài của gương mặt của mình nó sẽ thay đổi. Không, thì đối với là một cái gương mặt đang tức giận đi chẳng hạn, thì lúc này các bạn sẽ vẽ cái phần mắt nó trợn to lên đây chẳng hạn, này, mắt nó trợn to lên này. Và cái lúc này á, thì cái phần hàm của mình có thể là các bạn đang hả to thiệt to cái miệng ra, thì cái phần hàm của mình nó sẽ bị kéo xuống như vậy chẳng hạn. Hoặc là giống như hồi nãy mình đã có nói sơ qua về hai cái biểu cảm này rồi. Lúc mà khóc thì có thể nhân vật này má phệ xuống, nó kéo cái nhân trùng của mình đi xuống luôn chẳng hạn. Hoặc là khi cười thì má đẩy lên, nó làm cho cái phần mí mắt của mình nó được đẩy lên theo. Thì tùy cái biểu cảm mọi người, tùy cái biểu cảm mà mình muốn thể hiện như thế nào ha, mà cái cơ trên mặt nó sẽ thay đổi. Thì khi mà vẽ biểu cảm á, tốt nhất là mọi người nên có một cái gương, hoặc là các bạn tham khảo những cái biểu cảm ở trên người thật, càng nhiều càng tốt. Xong rồi từ đó mình có thể rút ra những cái kinh nghiệm cho bản thân của mình ha. Ok, demo tới đây thôi. Rồi hẹn gặp lớp ở bài sau.